Phật Thích Ca Mâu Ni. Nam mô Phật A Di Đà. Nam mô Phật A Di Đà. Nam mô Phật A Di Đà. Từ bi hỷ xả dạy ta tâm lành, làng ranh thiện ác mong manh, cỏ cây hoa lá trong xanh muôn màu, hướng thiện cùng yêu thương nhau, thương yêu hạnh thiện bớt sầu thế gian. Đường đời khốn khó giàu sang, tình người đôi lúc sang ngang lỡ làng, tim coi nhiều lúc bé bàng, oán thang trách móc làm càng thêm đau. Phật tâm ngữ chỉ trong đầu, mở lòng tha thứ buồn rầu lắng sâu. Phật pháp kỳ diệu nhiệm màu, khai tâm mở trí giúp nhau đẹp đời. Trong lòng sẽ thấy thảnh thơi, không còn bể khổ chơi vơi giữa trời. Giúp người mọi lúc mọi nơi, không gì tức giận buông lời không hay. Tiền tình sau chướng qua tay, luân hồi kiếp chướng trả ngay kiếp này. Không nên uống rượu quá say, để rồi tính giấc lưu đầy tha hương. Không làm chuyện xấu bất lương, thương người như thể thương thân của mình. Ngày mai ánh sáng bình minh, cuộc đời hạnh phúc thấm sinh hữu tình. Phùng Trung Chính 2016. Tiếp đó là bài Phật Tâm Phật Tâm Ma. Tâm ma làm ác gọi tà, trong tim tâm thiện Phật xa hóa gần. Hồng trần giấc mộng phù vấn, trở về cát bụi thân linh hồn. Hành thiện tích đức ngủ ngon, lánh xa oán giận sân si không còn. Từ bi hỷ xả tâm hồn, thảnh thơi thư thái, ngộ thân giúp đời. Phật pháp vi diệu người ơi, từ tâm dương tánh làm người thiện nhân. Mai sau thoát kiếp hồng trần, mười phương Phật độ, niết bàn tây phương. Phật Thích Ca Mâu Ni. Nam mô Phật A Di Đà. Nam mô A Di Đà Phật. Mô Phật, mô Phật. Phùng Trung Chính. Liên chỉ cảm hứng đọc thơ thôi. Thơ dị Phật.